Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Ngọc Khanh xin trân trọng gửi lời chào tái ngộ đến quý Phật tử, quý khán giả đang theo dõi chương trình Thân Khỏe Tâm An trên băng tần 57.15 của Viện Phật học Bồ Đề Phật Quốc. Và xin gửi lời chào tái ngộ đến bác sĩ Nguyễn Bảo Khanh. Thì thưa quý vị, thì nó như thế này, khi mà một người bệnh nhân của mình mà khi vô bệnh viện, thông thường là họ bị tai biến, mạch máu não, bị stroke, hay là bị một cái tai nạn gì lớn, thì cái việc đầu tiên là khi mình nhập viện với người bệnh nhân này đó, Ngọc Khanh thưa quý vị, mình sẽ order một người gọi là physical therapy, là người vật lý trị liệu. Cái người thứ hai thì mình sẽ order đó là người occupational therapy, để giúp đỡ cho người bệnh nhân. Và cái người thứ ba đó mình sẽ order đó là người speech therapist, để mà tới giúp cho người bệnh nhân. Cái bộ ba đó là luôn luôn sẽ được order khi mà người bệnh nhân nhập viện và khi họ bị tai biến mạch máu não. Thì mình biết là cộng đồng của mình nhiều người biết về vật lý trị liệu, vì đôi khi bệnh nhân tới phòng mạch cũng yêu cầu vật lý trị liệu khi họ đau vai, đau chân, đau tay, hay là sau khi họ đi giải phẫu thay xương hông hay là xương đầu gối. Còn có một số người thì họ bị tai biến thì họ nuốt không được, họ bị sặc. Khi họ bị sặc, ăn bị ho, bị hóc, thì mình sẽ có cái người speech therapist. Bệnh nhân Việt Nam mình cũng biết cái này, nhưng mà có một cái là họ rất là biết ít tới, là cái ngành occupational therapy. Cái đó là cái gì? Thì hôm nay mình sẽ mời cô Rochelle và sẽ tìm hiểu cái ngành này và giúp cho quý vị như thế nào. Rochelle, I'd like to introduce you to our audience, and I explain to them that occupational therapy is something that we're not really aware of. Yes. And you probably see them, but you don't know who they are. So I'd like to introduce you. Can you tell the audience a little bit about you? Yes. Hi, good evening everybody. My name is Rochelle. I'm very happy to be with you all tonight to talk about occupational therapy. I've been an occupational therapist for almost 5 years now, and I love working with the senior community, and primarily I'm in home health. And I love working in home health because I love keeping the seniors at home where they could age in place. Wonderful. Thank you very much, Rochelle. Thì Rochelle nói là Rochelle làm việc đa số với những người lớn tuổi trong những cái home health hoặc là nursing home as well, you said, or home health? Primarily home health. Home health. Và Rochelle làm được trên cũng 5 năm rồi, cái ngành occupational therapy. So let's start then. So what is exactly occupational therapy? Yeah, so first of all, I'm not going to help you find a job. Okay. But occupational therapy comes from whatever occupies your time. So really there's the basic needs first, the self-care activities. So think about basic self-care, dressing, going to the bathroom, showering, all the way to all the other things that you do in the home, like cleaning, household maintenance, shopping, taking care of your pets, leisure activities. Okay. So Rochelle nói là cái occupational therapy, đúng không Ngọc Khanh? Là cái ngành này để giúp cho quý vị có những cái hoạt động để mình bận rộn thường xuyên. Occupy là làm những cái việc mình thường xuyên hay làm, giống như là đi chợ, giặt quần áo, tắm rửa, chải đầu, đánh răng, rửa mặt. So Rochelle, quick question. So I'm not sure, it's a little bit confused. So a lot of my patients, they're retired. They're not working anymore, and they don't want an occupation. So is that a misleading, or I'm not sure why they saw occupation? They don't occupy anymore. Yeah, you know, it's a funny name. I don't know why they named us occupational therapy. I think they should name us activity therapy. Okay. Because really we help you become more independent with your activities at home. Okay. And that could be, like I said, from self-care to leisure activities to whatever you need to do to be independent. Got it. So let me ask you this question. What exactly, when you have a patient, what situation require your service? Yes. So in the senior community, I work with a lot of people coming back from the hospital who have had maybe stroke or hip fracture, or very, very often who have had falls. Right? Okay. So những cái người mà đối tượng Rochelle thường gặp là họ đã được xuất viện và về tới nhà, thì Rochelle giúp cho những người xuất viện trong cái tình trạng là bị tai biến mạch máu não, bị té ngã hay là bị gãy xương hông. Đó là những cái đối tượng Rochelle hay thường gặp. And then so after they come back from the hospital to you, and then you come to the house, what happened next?
Yes, so when I come to the house and I meet them, and mostly when you come back, you're in a stable condition to be at home, but you're still very weak and you're recovering, and more often than not, they're mostly in bed all day or not having enough activity. And I want to help to bring them back to their normal life, to before, whatever incidents happened. I see. Thì tức là khi mà người bệnh nhân về tới nhà thì đa số là họ cũng vẫn nằm ở giường hay là rất là yếu. Thì cái mục tiêu của cô là làm sao để giúp cái người bệnh nhân này trở lại những cái cuộc sống như là trước khi bị bệnh. So that must be a challenge, because let's say they have a stroke and they're weak in half of their body, can't use their arms or their dominant hand, for example. They can't use it. So I can't imagine how do they go back to their normal activity. Yes, exactly. And that's where we come in, starting with the basic activities, helping them, teaching people who have had stroke how to dress themselves again, how to brush their teeth, how to modify any activity so that they're still able to do it and become independent. I see. Thì thưa quý vị, mình hỏi với cô là mình rất là hiếu kỳ là nếu mà người bệnh nhân mà bị tai biến và yếu được một liệt hay yếu cả một nửa người thì làm sao mà cô giúp được là bệnh nhân trở lại như trước đây được. Thì cô ta nói là đó là cái việc chính của cô là sẽ giúp cái người bệnh nhân đó tìm một cách nào đó, hay là mình sẽ modify lại chút xíu để mà mình có thể trở lại như trước đây. Ví dụ như là tự túc mặc quần áo được. So when you say you modify, let's say they have right-sided weakness, severe stroke. Yes. So what do you do now? Okay, so for example, when we're teaching somebody how to dress themselves and they can't use their right arm, we'll teach them how to do it with one hand. So there's different strategies on how to do it. We also provide different kinds of equipment. If they have like a weakened grasp and they're regaining their strength, we'll introduce different equipment so that they could strengthen their grasp again. I see. So most likely, they have to do it by themselves. You just stay there and tell them what to do, not really support them. It depends on what their activity level is or how much assistance they need, but the goal is to get them to be independent as possible, because we want to empower them. So cái ý của cô Rochelle ở đây là khi mà chúng ta, giống như bác sĩ Nguyễn Bảo Khanh nói từ khúc ban đầu, chúng ta sẽ có một cái team 3 người, là một cái người chuyên về vật lý trị liệu. Thì vật lý trị liệu chúng ta đã biết sẽ được giống như hướng dẫn tập những cái động tác, phải không bác sĩ? Để có cái sức trở lại. Để có cái sức trở lại. Cái người mà speech therapist là hướng dẫn để cho mình nuốt, tại vì cái lưỡi mình lúc đó nó đang có vấn đề. Còn cái công việc của cô này là làm sao mà chúng ta có thể làm những hoạt động thường nhật mà tại vì lúc đó người mình yếu và có cái gọi là nó không có cân bằng đi, thì cổ sẽ hướng dẫn giống như bây giờ cô nói bên này nó yếu nửa bên thì cái bên còn lại làm sao hỗ trợ cái bên này, nhưng mà cổ không có really làm sẽ nâng cái tay mình để cho mình mặc, mà là cổ đang hướng dẫn mình đó, phải không bác sĩ? Cái phải như vậy không? Mình cũng không biết đó, thì mình sẽ hỏi Rochelle thế nào. So mainly you're directing them how to do it, or do you actually assist them into doing it? Both. Yes, we do teaching and assisting, and then also we train the caregivers or train the family members how to help them too. I see. Thế là cái câu trả lời là họ sẽ vừa hướng dẫn mà cũng vừa giúp đỡ để cho cái phương pháp làm thế nào mà có thể thực hiện được, và đồng thời sẽ hướng dẫn cái người gia đình để mà cũng hỗ trợ cho cái người bệnh nhân đó để họ có tới cái hồi phục và làm được cái gì họ muốn làm. Lúc mà hồi xưa lúc mà Khanh đi thực tập bệnh viện thấy những cái bệnh nhân mà phải mổ đầu gối đó, thay cái khớp đầu gối, hay là bệnh nhân bị thay cái khớp háng đó bác sĩ, thì mình thấy được rằng là họ gần như họ không có muốn vận động, họ nằm hẳn ở trên cái giường, rồi khi về nhà thì họ cũng nói là đau lắm, họ không muốn xoay qua hay xoay lại, thì cái công việc của những người này chắc sẽ rất là vất vả. Yes, so it sounds like it's a very difficult job. So just going back to something simple as putting the shirt. So for the audience to understand a little bit more, they just kind of figure out that they're trying to move their hands into it, or what exactly happens at that moment? Yeah, this is one of the strategies. So let's say
that my left hand not moving. So we'll teach them to set up the shirt a certain way, and then you're going to thread it through one way, and then through like this, and then the other way like this. I see. So different technique and how to do it. Got, okay, I see. Là phải có kỹ thuật các bác sĩ. Thì đây là họ hướng dẫn về cái kỹ thuật. Yeah. And then, so let's say when they start to eat, right? And of course, a lot of Vietnamese patients use chopsticks. Yes. So if they can't use their right hand, so do you teach them what now? That's a good one. So a lot of things with occupational therapy, you have to be very creative and a lot of problem solving. Yeah. So we do a lot of like activity analysis to see what is needed to get the activity done. So what is needed to hold the chopsticks, or how can you get the same result, get the food, but in a different way. Okay. So you have to think about that. Got it. So it could be by hand. Yes, it could be with some kind of or do like grasper. a chopstick trainers. Maybe I would think. I would see how good they are with the other hand. We'll do a lot of experimenting. I see. So let's go back from the beginning. Let's say you will start to see the patient and do the first evaluation, and then have a treatment plan with a goal, right? Yes. And then how long? Usually, how long for a patient, like in average? Okay, so that depends on how severe the patient is, how much assistance they need, and then also what their goals are. Typically in home health, we'll see them anywhere from maybe 4 to 6 weeks, and then reassess 1 to 2 times a week. Có nghĩa là Ngọc Khanh nói cổ rằng là thường khi mà bệnh nhân về tới nhà rồi đó, thì cô sẽ đến và cô bắt đầu cô coi cái tình trạng bệnh nhân là nặng nhẹ tới như thế nào, và sau đó họ sẽ ra một cái kế hoạch chữa trị với một cái mục tiêu là làm sao trong vòng từ 2 đến 4 tuần mình sẽ đạt được những cái mục đích. Thí dụ giống như là mình cầm đũa không được thì mình sẽ có thể cố gắng cầm đũa được, mình chưa mặc áo được mình sẽ phải tự mặc áo được, hay là mình chưa tự tắm được mình sẽ tự tắm được, tùy thuộc vào mức độ nặng nhẹ của bệnh nhân mà cô sẽ ra một cái hướng chữa trị để đạt được tới cái mục tiêu đó. Ví dụ sau 2 tuần đến 4 tuần, after 2 to 4 weeks, but the patient still not be able to do the independently, then you will have to extend the treatment plan. Yes, correct. Correct. Có nghĩa là nếu sau tới 2-4 tuần mà bệnh nhân vẫn còn chưa có thể đạt được cái yêu cầu thì cô sẽ tự động sẽ nói chuyện bác sĩ đi kéo dài thêm. Thì thưa bác sĩ, and then we have to stop right here for the first section. We will be back to the second section later. Okay. Ngọc Khanh xin thưa với quý vị là chúng ta sẽ tạm ngưng phần 1 ở đây và sẽ trở lại với phần 2 trong giây lát.